Có bao giờ giữa chợ đời ồn ào, người chợt tự hỏi vì sao càng tránh bụi trần, tâm lại càng vướng bụi? Có bao giờ khi khép cửa tu thân, giữ mình sạch sẽ giữa thế gian nhiễu loạn, lòng lại sinh ra một lớp ngăn cách vô hình, khiến mỗi bước chân ra đời đều nặng như mang đá? Và có bao giờ trong khoảnh khắc tưởng đã hiểu đạo, người bỗng nhận ra đạo không ở trên núi cao mây trắng, không nằm trong lời tụng đọc thuộc lòng, mà lặng lẽ hiện diện ngay nơi bát cơm đời thường và ánh mắt người đối diện? Người xưa kể rằng khi bùn đục nhất, sen mới có chỗ đứng rễ, khi nước lặng nhất, trăng mới soi trọn hình. Thế nhưng con người lại thường tin rằng muốn giữ tâm thanh tịnh thì phải rời xa trần thế, muốn giữ đạo nguyên sơ thì phải khước từ bụi đời. Từ đó sinh ra một nghịch lý âm thầm: càng cầu thanh cao, lòng càng phân biệt; càng né tránh nhân gian, tâm càng đầy ý niệm sạch dơ hơn kém. Đạo vốn không chia hai, nhưng tâm người lại tự dừng vách. Trong cổ thư có chép, bậc trí giả chân chính không làm cho mình khác người, chỉ làm cho mình rỗng hơn người. Rỗng để dung vạn cảnh mà không vỡ, lặng để nghe nghìn tiếng mà không loạn, mờ để hòa cùng thế gian mà không đánh mất phương hướng, thấp để nâng tất cả mà không cần đứng cao. Giữa đời sống ngổn ngang, người giữ đạo không khoác áo khác, không nói lời khác, chỉ khác ở một điểm rất nhỏ: tâm không bị kéo đi theo từng gợn sóng, dù thân vẫn đứng giữa dòng. Vậy thì đạo rốt cuộc là gì nếu không thể mang vào giữa đời? Tu là gì nếu phải tách mình khỏi nhân thế mới giữ được thanh tịnh? Và nếu đạo sinh ra để nuôi dưỡng vạn vật, cớ sao lại không thể hiện diện giữa tiếng cười, giọt lệ, giữ được mất hơn thua của kiếp người? Có lẽ câu hỏi không nằm ở chỗ làm sao rời trần mà giữ đạo, mà nằm ở chỗ giữa bụi trần này ai đủ lặng để không biến đạo thành một cách trốn đời. Nói cách khác, làm sao đồng trần mà không đánh mất chính mình? Theo cổ thư ghi lại, đạo không chọn nơi thanh khiết để trú ngụ, cũng không tránh chỗ bụi bặm mà ẩn mình. Đạo sinh ra trước trời đất, nhưng lại đi sau từng bước chân người đời. Lão Tử từng dạy rằng đạo lớn trôi khắp, có thể đi bên trái, có thể đi bên phải, nuôi dưỡng vạn vật mà không làm chủ vạn vật. Vậy nên đạo chưa từng rời trần thế, chỉ là tâm người tự rời đạo khi còn phân biệt trốn sạch trốn dơ, chỗ nên đến, chỗ nên tránh. Người đời thường hiểu lầm rằng đạo là con đường thoát ly, là lối rẽ rời khỏi nhân gian. Nhưng theo minh triết cổ học, đạo chưa từng mở cửa để người trốn đời, mà chỉ mở lòng để người đi chọn giữa đời mà không bị đời kéo lệch. Đồng trần không phải là hòa tan vào nhiễu loạn, cũng không phải cúi mình trước bụi bặm. Đồng trần là ở giữa trần mà không để trần định nghĩa bản tâm. Giống như nước chảy qua bùn mà không thành bùn, nhận hình theo vật chứa mà không đánh mất tánh mềm vốn có. Lão Tử từng chỉ rõ một nguyên lý rất sâu: hòa quang đồng trần. Hòa không phải che giấu ánh sáng, mà là không để ánh sáng làm tổn thương mắt người khác. Đồng không phải hạ mình theo trần, mà là không dựng mình thành kẻ đứng ngoài trần thế. Người giữ đạo không cần làm khác, chỉ cần không làm dư, không dư trí phân biệt, không dư tâm phán xét, không dư ý chứng minh mình đang sáng hơn. Trong đạo trình cổ xưa, sự nguy hiểm lớn nhất không nằm ở bụi trần, mà nằm ở ý niệm tránh trần. Bởi khi tâm còn muốn tránh, thì trần đã thắng. Khi còn phân biệt thanh tục, thì tâm đã chia hai. Đạo không sợ nhiễm, chỉ sợ chấp sạch; không sợ loạn, chỉ sợ cầu tĩnh. Người xưa truyền lại rằng kẻ tu mà sợ đời thì chưa từng hiểu đời, kẻ hiểu đời thì không cần sợ. Đồng trần vì thế là cảnh giới của người đã rỗng, rỗng đến mức không còn gì để bị va đập, không còn gì để được mất, không còn gì để chứng tỏ. Khi rỗng thì mọi cảnh đều đi qua mà không để lại dấu xước. Khi rỗng thì giữa chợ đông cũng như trong hang vắng. Không phải vì cảnh giống nhau, mà vì tâm đã không còn bị cảnh lôi kéo làm chủ. Cổ nhân không dạy rời đời để giữ đạo, mà dạy hạ mình để đạo hiển lộ. Hạ mình không phải để thấp hèn, mà để không tranh chỗ cao. Không tranh thì không có gì để mất, không mất thì không cần phòng thủ. Khi ấy, đạo tự nhiên vận hành. Như gió qua rừng không lưu hình, như mưa xuống đất không kể công. Vì vậy, triết lý gốc rễ của đồng trần không nằm ở việc làm gì giữa đời, mà nằm ở chỗ đã buông được bao nhiêu ý niệm về mình khi đang ở giữa đời. Khi cái muốn khác lặng xuống thì đồng trần trở thành tự nhiên.
Khi cái muốn giữ mình tan đi, thì đạo tự hiện hình. Không cần tìm đạo giữa trần, chỉ cần đừng rời trần mà đi tìm đạo. Đến đây, đồng trần không còn là khái niệm, mà là một trạng thái sống. Sống mà không đối kháng, ở mà không mắc kẹt, giữa đời mà không đánh rơi bản tâm. Từ góc này, mọi luận bàn sau đó chỉ còn là cách soi sáng từng lát cắt của cùng một đạo đang âm thầm vận hành trong từng hơi thở nhân gian. 1. Đồng trần không phải hòa tan, mà là không bị cuốn. Kẻ chưa hiểu đạo thường sợ trần thế làm đục tâm, nên dựng cho mình một khoảng cách. Nhưng bậc hiểu đạo lại không sợ khoảng gần, chỉ sợ trong tâm còn móc câu để bị kéo đi. Đồng trần, vì thế, không phải là bước vào đời cho sâu hơn, mà là đứng giữa đời mà không để đời nắm tay dắt lối. Xưa có ghi một cuộc đối thoại ngắn, có người hỏi Lão Tử, người sống giữa chợ đông làm sao giữ được tâm không nhiễu? Lão Tử đáp rằng, kẻ sợ tiếng ồn là vì trong lòng còn vọng. Người hỏi im lặng. Lão Tử nói tiếp, khi trống rỗng, tiếng trống không làm đau tai. Lời nói ngắn, nhưng cắt thẳng vào chỗ yếu nhất của kẻ tu. Tưởng rằng cảnh làm loạn tâm, mà không thấy chính tâm chưa rỗng mới gọi cảnh đến làm chủ. Người xưa dùng hình tượng thanh kiếm trong lò rèn để nói về đồng trần. Kiếm phải đi qua lửa đỏ, búa nặng, tiếng kim loại va đập không ngừng. Nhưng kiếm không thành than, cũng không tan chảy, bởi trong nó có chủ cốt. Nếu thép không đủ tinh, lửa sẽ phá. Nếu cốt không đủ vững, búa sẽ làm gãy. Đời cũng như lò rèn ấy, kẻ chưa định tâm thấy đời là hỏa. Người đã định tâm để đời rèn mình mà không đánh mất hình. Cổ nhân gọi đó là ở trong mà không thuộc về, ở trong gia đình mà không để ái nhiễm dẫn đường, ở trong quyền lợi mà không để lợi danh sai khiến, ở giữa thành bại mà không lấy thành làm mình, lấy bại làm thương tích, không phải vì né tránh, mà vì không còn điểm bám để trần thế kéo lệch. Thơ tượng cổ ghi lại rằng, giữa lò lửa đỏ, kiếm vẫn giữ đường thẳng. Giữa trống đồng vang, lòng không động một nhịp. Không phải lửa hiền, không phải trống câm, chỉ vì trong thép không có ý muốn thành trò. Luận điểm này khắc lên đá rằng, đồng trần không đo bằng mức độ dấn thân, mà đo bằng độ không bị cuốn. Khi tâm còn bị kéo đi, dù ẩn núi sâu, cũng chưa thoát trận. Khi tâm không còn móc câu, dù giữa bụi đời, cũng vẫn an nhiên như ở ngoài. Từ lát cắt này, mọi luận bàn kế tiếp mới có nền để đứng, như đá đã lộ vân, chờ nhát khắc thứ hai, đi sâu hơn vào cốt lõi. 2. Đồng trần không phải giữ mình sạch, mà là không còn chấp sạch. Cổ nhân từng truyền lại, cái làm nhiễu tâm người tu không phải là bụi trần, mà là ý niệm về sự thanh tịnh. Bởi khi trong lòng còn giữ một khái niệm gọi là sạch, thì thế gian lập tức hóa thành dơ. Khi còn thấy dơ sạch, tâm đã tự đứng sang một bên, và từ đó sinh ra đối kháng âm thầm. Đạo vốn không đối kháng, chỉ có tâm người tự tạo chiến tuyến. Có ghi lại một điển tích xưa, một vị ẩn sĩ xuống núi, đi qua chợ cá tanh nồng liền chau mày quay bước. Người bạn đồng hành hỏi, vì sao không đi tiếp? Ẩn sĩ đáp rằng, nơi này uế trược không hợp với người giữ đạo. Người bạn lặng im một lúc, rồi chỉ vào vũng nước đục ven đường mà nói, nước này không tự gọi mình là dơ, chỉ có người đứng xa mới sinh phân biệt. Ẩn sĩ cúi đầu từ đó bỏ núi, ở lại nhân gian thêm nhiều năm. Cổ thiền dùng hình tượng gương phủ bụi để chỉ cho người học. Người chưa hiểu đạo thấy bụi là thù, càng lau càng loạn, càng sợ gương bị nhiễm. Người hiểu đạo không vội lau, cũng không sợ bụi, biết rằng gương vốn không giữ bụi, bụi chỉ tạm qua. Khi không còn tâm sợ bẩn thì bụi tự mất chỗ bám. Lão Tử từng chỉ ra chỗ này rất kín. Thanh tịnh không phải là tránh động, mà là không bị động làm lay. Nếu còn cố giữ tĩnh thì tĩnh đã thành vật để giữ. Nếu còn cố giữ sạch thì sạch đã thành xiềng xích. Đồng trần ở tầng sâu nhất là buông cả ý niệm về đồng trần. Ở giữa đời mà không cần nhắc mình đang ở giữa đời. Ở trong bụi mà không cần tự nhủ phải giữ mình sạch. Thơ tượng cổ khắc rằng không lau gương bụi tự rơi, không giữ tĩnh, động tự yên. Khi không còn người giữ, vật giữ, thì trần không còn cửa để vào. Luận điểm này khắc lên đá rằng đồng trần không thành tựu bằng phòng thủ, mà bằng vô sở thủ. Khi tâm còn dựng rào, dù ở chỗ vắng cũng chưa an. Khi tâm không còn gì để giữ, dù giữa bụi dày, không nhiễm.
Đến đây, lát cắt thứ hai đã lộ cốt, không phải thắng trần, không phải tránh trần, mà là không còn đối lập với trần. Từ nền này, lát cắt thứ ba mới có thể đi thẳng vào chỗ sâu nhất của đồng trần, nơi đạo vận hành mà không còn dấu vết. 3. Đồng trần không phải để hòa mình, mà để đạo vận hành qua mình. Hai luận điểm trước chỉ mới tháo gỡ được cái vướng của người học đạo, không bị cuốn, không chấp sạch, nhưng đồng trần chỉ thật sự trọn vẹn khi người không còn lấy mình làm trung tâm để đứng giữa đời. Bởi chừng nào còn có một cái mình đứng đó, dù là mình thanh tịnh, dù là mình không nhiễm, thì trần thế vẫn còn một điểm để xoay quanh, và đạo vẫn chưa thể vận hành tự nhiên. Lão Tử từng dạy rằng bậc hợp đạo không lấy mình làm chủ, nên không có gì để tranh. Không phải vì nhường nhịn, mà vì không còn chỗ để tranh. Không phải vì khiêm hạ, mà vì không còn chỗ để đứng cao. Khi mình không còn là trục thì đời tự xoay theo đạo, không cần người can thiệp. Trong thế học của Quỷ Cốc Tử, điểm cao nhất của dụng đạo không nằm ở việc điều khiển người khác, mà ở chỗ khiến thế cục tự xoay mà không thấy bàn tay. Cổ thư thuật lại, ông thường nói với môn sinh rằng kẻ lộ ý thì bị nắm, kẻ lộ tâm thì bị dẫn, chỉ người không còn đặt mình làm trục mới khiến người khác tự xoay quanh mà không hay biết. Đó không phải mưu sâu mà là thuận đạo. Khi cái ta lùi xuống thì vận hành tự tìm được đường. Cổ nhân dùng hình tượng trục xe để nói chỗ này. 30 nan hoa hợp lại. Nhưng chính khoảng rỗng ở tâm trục mới khiến bánh xe chuyển động. Nếu trục tự cho mình là quan trọng, muốn giữ, muốn đứng vững, muốn làm chủ hướng quay, thì xe không thể lăn. Đồng trần ở tầng sâu nhất là trở thành khoảng rỗng ấy. Không dẫn, không kéo, không cản, chỉ để đạo đi xuyên qua. Tích xưa có ghi lại một mẩu chuyện ngắn. Một người hỏi bậc hiền giả, giữa đời biến động, làm sao không lạc hướng? Hiền giả đáp rằng, khi còn hỏi hướng thì đã đứng ngoài đạo. Người hỏi cúi đầu, hiền giả nói tiếp, khi là dòng nước không cần hỏi đường ra biển. Thơ tượng cổ khắc rằng, không làm sóng, nước tự chảy, không dựng trục, bánh tự lăn. Người biến mất, đạo hiện hình, không phải mất thân, mà là không còn lấy thân làm trung tâm của vận hành. Luận điểm này khắc lên đá rằng, đồng trần không hoàn tất khi người hòa được với đời, mà khi đời không còn cảm nhận được một cái tôi đang hòa. Khi còn tôi đang sống giữa đời thì đồng trần vẫn là kỹ thuật. Khi không còn tôi để đứng giữa thì đồng trần trở thành tự nhiên như hơi thở. Đến đây, tam đoạn luận đã khép kín như vòng đảo. Không bị cuốn, không chấp sạch, không lấy mình làm trục, 3 lát cắt, 3 nhát khắc, đủ làm đá vỡ vân. Từ nền này, mọi cao trào cảm xúc không cần dựng thêm, chỉ cần để ánh sáng chiếu thẳng vào chỗ trống, nơi người đọc không còn gì để bám. Và chính tại đó, đồng trần không còn là lời dạy, mà trở thành một cách sống lặng lẽ giữa nhân gian. Khi 3 lát cắt đã mở xong, người đọc không còn đứng ngoài để nghe nữa, mà đã bị đặt thẳng vào giữa dòng đời của chính mình. Không còn lý thuyết để bám, không còn khái niệm để nương, chỉ còn lại những va chạm rất thật, lời nói làm đau, ánh mắt khinh trọng, được mất đến bất ngờ, và những đêm dài tâm không chịu yên. Chính tại nơi ấy, đồng trần không còn là chữ viết, mà trở thành một câu hỏi sống. Khi bị hiểu lầm, tâm có cần thanh minh không? Khi bị xem thường, lòng có cần đứng thẳng để chứng minh không? Khi bị cuốn vào vòng tranh đoạt, ý có kịp dừng lại trước khi hóa thành hơn thua không? Người xưa nói, đạo không thử người bằng lời kinh, mà thử bằng những việc rất nhỏ, xảy ra đúng lúc tâm chưa kịp chuẩn bị. Có một khoảnh khắc, mọi kẻ học đạo đều phải đi qua. Khoảnh khắc ấy không có khói hương, không có núi sâu, không có tĩnh thất, chỉ có đời. Một ngày rất thường, nhưng lòng bỗng dậy sóng. Một câu nói rất nhẹ, nhưng chạm trúng chỗ sâu nhất. Và ngay lúc ấy, mọi hiểu biết về đạo đều im tiếng. Chỉ còn lại một điều duy nhất. Tâm sẽ đi đâu? Nếu tâm chạy theo, đạo lùi lại phía sau. Nếu tâm co lại, đạo bị chặn ở ngoài cửa. Chỉ khi tâm đứng yên mà không gồng, không né, không phản, không tự vệ, thì một điều rất lạ xảy ra. Cảnh vẫn động, mà trong lòng không còn ai bị động. Khoảnh khắc ấy, không chỉ người học đạo phương Đông từng chạm tới. Trong những thời đoạn con người bị dồn ép nhất, ở nhiều miền đất khác nhau, kẻ từng bước qua khổ nạn đều nhận ra cùng một điều rất lạ.
Khi còn chống lại, khổ còn siết chặt. Khi buông cả ý muốn thoát khổ, khổ tự rơi khỏi tay. Không phải vì đời bớt nặng, mà vì trong lòng đã không còn một điểm để đời nắm giữ. Cổ Thiên gọi khoảnh khắc ấy là đứng giữa gió lớn mà không dựng áo. Không phải vì gió ngừng thổi, mà vì trong lòng không còn chỗ để gió làm tung. Không phải vì đời trở nên hiền, mà vì tâm đã không còn lấy mình làm trung tâm để tổn thương. Ngay tại đó, Đồng Trần chạm tới cao trào. Không phải cao trào của cảm xúc dâng trào, mà là cao trào của sự im lặng sâu nhất. Một sự im lặng không do nén, không do chịu đựng, mà do không còn gì cần phản ứng. Không nhẫn, không chịu, không buông theo kiểu cố gắng. Chỉ là mọi thứ đi qua mà không còn ai đứng đó để bị chạm. Trong khoảnh khắc ấy, người bỗng hiểu ra một điều mà trước đây chỉ đọc bằng chữ. Đạo không bảo vệ con người khỏi đời. Đạo làm tan cái lõi từng bị đời làm tổn thương. Khi lõi tan, đời không còn chỗ để đâm vào. Khi không còn chỗ đau, mọi va chạm chỉ là gió lướt qua hư không. Thơ tượng cổ khắc lại như sau: giữa muôn tiếng gọi, không còn ai đáp. Giữa muôn cánh tay kéo, không còn ai để níu. Không phải bỏ đời, mà là đời không còn kéo được một cái, ta đã tan vào khoảng rỗng. Đó là đỉnh của Đồng Trần. Không ánh sáng chói lòa, không cảm giác siêu thoát, chỉ là đứng giữa nhân gian mà lòng lặng như chưa từng bị gọi tên. Và chính trong sự lặng ấy, đạo vận hành trọn vẹn. Không cần người làm chứng, không cần người ghi nhớ, không cần ai biết đây là cao trào. Từ đây mọi lời kết đều trở nên dư thừa, chỉ còn lại một vùng lặng rất sâu, nơi người đọc đã không còn muốn hỏi thêm, chỉ muốn ngồi yên một lát để nghe đời tiếp tục trôi qua mà lòng không cần đi theo. Đến đây con đường không còn ở phía trước, mà lặng lẽ quay về ngay dưới bước chân người đang đứng. Không còn điều gì cần hiểu thêm, vì nếu còn muốn hiểu thì tâm đã lại bước ra ngoài đạo. Người xưa nói, đạo không cần người tin, chỉ cần người đừng rời. Rời không phải bằng bước chân, mà bằng một ý niệm rất khẽ. Ý niệm muốn khác đời, muốn cao hơn đời, muốn sạch hơn đời. Đồng Trần, sau tất cả, không phải là con đường để đi, mà là cách đứng. Đứng giữa nhân gian, không đứng cao, cũng không đứng tránh, đứng thấp như đất. Đất không chọn bước chân nào, nhưng nâng đỡ tất cả. Khi lòng người trở lại được như đất, thì đạo không còn là điều phải giữ, mà là điều tự vận hành. Người xưa nói, hòa quang không phải là làm cho ánh sáng yếu đi, mà là để ánh sáng không còn cần được nhìn thấy. Khi quang không còn tranh chiếu, không còn tự soi, không còn muốn được nhận ra, thì trần không còn gì để chống lại. Chính vì ánh sáng đã được hòa nên mới có thể đồng trần mà không lạc. Người đọc đến đây, nếu còn thấy trong lòng một khoảng lặng chưa gọi tên, thì lời đã đủ. Nếu không thấy gì cả, cũng không cần tìm thêm. Đạo không hiện ra khi bị truy cầu, chỉ hiện lộ khi người thôi đứng ra che khuất. Có lẽ từ ngày mai, đời vẫn như cũ. Người vẫn phải đối diện với va chạm, với hiểu lầm, với được mất không báo trước. Chỉ khác một điều rất nhỏ. Khi mọi thứ xảy ra, người có thể nhận ra mình đang ở đâu. Không phải để sửa, không phải để tránh, chỉ để thấy. Nếu có một điều cần mang theo, thì chỉ là điều này. Đừng vội rời đời để tìm đạo, cũng đừng cố mang đạo đi cải tạo đời. Chỉ cần ở lại trọn vẹn trong từng khoảnh khắc rất thường, để xem tâm còn muốn chạy đi đâu nữa hay không. Và nếu một ngày giữa bụi trần quen thuộc, người chợt thấy mình không còn cần trốn, không còn cần giữ, không còn cần chứng minh, thì lúc ấy không cần gọi tên cũng đã biết Đồng Trần chính là đạo đang thở qua đời sống này. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm Đến Cùng. Bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm Đến Cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.